Okay, now let's review all the words that you learned previously. Are you ready to go? Okay, here we go. Cô trò ta sẽ cùng nhau tập lại nhé. Animals. Duck, duck. Goat, goat. Pig, pig. Cow, cow. Now it's a turn. Let's try. Cô mời các em nha. Well done. Now, let's move on next part. B. Listen and point. What's that? What's that? It's a pig. It's a pig. What's that? What's that? It's a cow. It's a cow. C. Sing. Now, listen and repeat after the recording. Các em nghe về lại theo CD nha. What's that? What's that? It's a duck. It's a duck. What's that? What's that? It's a goat. It's a goat. What's that? What's that? Pig. It's a pig. What's that? What's that? It's a cow. It's a cow. Okay, now it's your turn to practice read aloud the song. Bây giờ lượt các em đọc to bài hát nha. Good. What's that? It's a duck. What's that? It's a goat. What's that? It's a pig. What's that? It's a cow. Okay. Let's move on next part. Now, you learned these letters A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S. Hôm nay cô trò ta sẽ học đến hai chữ cái, đó là letter R và letter S nha. Okay. Now let's move on your lesson today. Letter R. Sound R. R. Rabbit. Robot. I have a rabbit. R. R. Rabbit. I have a rabbit. R. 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 Letter S. Sound S. C. Sun. C. Sun. This is the sea. Sea. This is the sea. Okay. A. Listen. A. Các em tự mở sách và tự luyện đọc lại nha. Bây giờ cô trò ta sẽ chuyển sang một phần tiếp theo. Sao con? Ta sẽ chuyển sang Unit 5. A. Times activities. Listen and point. Repeat. Soccer. Free time activities. Free time activities là các em đã học về các hoạt động vào thời gian rảnh mà em thường làm đúng không ạ? Soccer. Soccer. Tag. Tag. Hopscotch. Hopscotch. Hide and seek. Hide and seek. Now it's your time to read aloud. Read aloud all the words. Bây giờ lượt các em đọc to các từ cho cô Hương nghe nha.
Good. Soccer. Excellent. Tag. Well done. Hopscotch. Good job. Hide and seek. Well done. Good. High five. Ok. Các em nhớ luyện viết và đọc thêm nhé. Cô trò ta sẽ cùng nhau chuyển Listen sang and point. phần số 2, đó là phần mẫu câu ạ. Let's play tag. Let's play tag. Let's play tag. Okay. See. Sing. Listen and repeat after the recording. Let's play soccer. Let's play soccer. Okay. Okay. Let's play tag. Let's play tag. Okay. Okay. Let's play hopscotch. Let's play hopscotch. Okay. Okay. Let's play hide and seek. Let's play hide and seek. Okay. Okay. Okay, that's good. Now, it's time for you to listen and repeat after teacher, after Miss Hương. Okay? Let's play soccer. Okay. Let's play tag. Okay. Let's play hopscotch. Okay. Let's play hide and seek. Okay. Well done. Now it's your turn to say aloud all the song on their own. Đến lượt các em tự đọc toàn bộ bài hát của mình nha. Chọn A vậy. Một vòng hồng. Một tít kiểu chữ tờ. Đấy gì mẹ? Không. Tít tờ y tờ y. Okay, good. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau chuyển sang phần tiếp theo nhé. Đó là phần point and say. Các em hãy mở sách của mình ra. Các em hãy mở sách của mình ra và chúng ta luyện nói theo mẫu câu này nhé. Okay, that's all for today. Bye bye guys. Các em nhớ luyện tập và trả bài cho cô Hương nha. Bye bye.